chào mừng mọi người đã quay trở lại với H&A, lại là mình Alice đây. Và trong video ngày hôm nay thì Alice sẽ tiết lộ cho các bạn một tính năng cực kỳ hay trong tựa game Cyborg. Tính năng này sẽ giúp cho các bạn tham gia vào Cyborg có thể chơi kiếm thêm tiền mà không cần phải bỏ vốn. Hoặc là đối với những bạn nào mà đang sở hữu NFT là những con Cyborg của Cyborg đó, mà các bạn không có thời gian để mà chơi, để mà kiếm tiền, thì các bạn có thể kiếm thêm được thu nhập thụ động thông qua chức năng này luôn. Vậy thì chức năng đó là gì? Cùng nhau tìm hiểu trong video ngày hôm nay nha. Ok, và cái tính năng mà Alice vừa nói ở trên nó sẽ được gọi là Silo. Silo là một tính năng cực kỳ hay và hữu ích của Cyborg luôn. Nó sẽ giúp cho những người sở hữu NFT hoặc là những cái gaming guild đang sở hữu một số lượng lớn NFT á, có thể cho thuê, cho vay những cái con Cyborg đó của mình và kiếm về lợi nhuận. Và đặc biệt là các bạn không cần phải chuyển từng con Cyborg vào từng một cái ví riêng biệt nào ha. Thì điều này sẽ giúp cho các bạn sở hữu được cái con Cyborg của mình. Tức là cái con Cyborg đó nó vẫn nằm ở trong ví của bạn, chỉ là bạn tạm thời không sử dụng nó và cho những người khác mượn để mà chơi thôi. Thì điều này sẽ giúp cho những người sở hữu NFT tránh cái trường hợp là bị thất thoát tài sản trong game, cũng như là không cần phải quản lý quá nhiều những cái ví khác nhau ha. Và có một điều nữa ở Silo mà Alice rất là thích luôn, đó chính là nằm ở cái phần reward sẽ được chia thẳng trực tiếp vào ví của người đi thuê và người cho thuê luôn. Tức là mỗi một khi mà con Cyborg của bạn chiến thắng một trận đấu và kiếm về CPT á, thì cái CPT đó sẽ được chia thẳng trực tiếp vào ví của người cho thuê và người đi thuê luôn. Thì điều này sẽ giúp ích rất là nhiều cho những bạn cho thuê, đặc biệt là những cái gaming guild sẽ tiết kiệm được thời gian của mình, cũng như là tối ưu hóa được việc quản lý scholar ha. Thì tức là các bạn không cần phải đi clan, đi distribute hay là tính phần trăm thủ công nữa, mà mọi thứ sẽ được tự động hóa luôn. Còn đối với những bạn mà đi thuê Cyborg á, những cái bạn gọi là scholarly á, thì các bạn cũng không cần phải đợi chủ guild distribute phần thưởng cho mình nữa, mà mình sẽ nhận trực tiếp nó mỗi khi mà các bạn chiến thắng luôn. Thì ok, bây giờ cách dùng Silo chi tiết như thế nào thì Alice sẽ hướng dẫn cho các bạn ngay sau đây nhé. Rồi, để mà có thể sử dụng tính năng Silo thì đầu tiên các bạn phải vào được Marketplace của Cyborg ha. Thì cách dễ nhất để vào đó là bạn sẽ truy cập vào trang chủ của Cyborg trước, đó là cyborg.com. Xong rồi sau đó các bạn sẽ click vào cái chữ app ở bên góc này thì nó sẽ dẫn các bạn vào trực tiếp cái Marketplace của Cyborg luôn. Rồi các bạn sẽ click vào Connect Wallet để mà kết nối ví của mình với lại Marketplace ha. Thì các bạn có thể chọn một cái ví thích hợp với bạn như là MetaMask hoặc là Coin98 cũng được. Cái cách tải và sử dụng ví Coin98 như thế nào á, thì mình sẽ để link ở bên dưới phần description cho các bạn nhé. Rồi sau khi mà đã kết nối ví xong á, thì các bạn sẽ vào mục Profile. Rồi các bạn sẽ click Sign để mà đăng nhập vào nhé. Khi mà các bạn đã đăng nhập vào rồi thì các bạn sẽ thấy nó sẽ có 3 mục là Cyborg, Silo và Reward. Thì các bạn sẽ vào Silo để mà chúng ta sử dụng nhé. Rồi trong mục Silo này nó sẽ có một cái cột ở bên trái này gồm có 6 tab. Thì 6 cái tab này là gì? Đầu tiên là Wallet. Thì Wallet nó sẽ là danh sách những cái con Cyborg của chủ sở hữu của cái người cho thuê. Là những con Cyborg này đang khả dụng để mà có thể cho thuê. Tức là bạn có thể list nó ở trên Silo Market được nha. Tab thứ hai là Listed. Đây là danh sách những con Cyborg đã được list trên Silo Market rồi nhưng mà chưa có được ai thuê hết. Tab thứ ba đó là Recalling, là danh sách những con Cyborg đang được triệu hồi về, tức là nó bị cancel, bị hủy á mọi người, và đang chờ 24 giờ trước khi mà chủ sở hữu có thể mang các con Cyborg đó về để mà sử dụng lại ha. Tab thứ tư đó là Lease. Thì đây là danh sách những con Cyborg đang được cho thuê, tức là những con Cyborg sau khi bạn list lên sàn và được người khác thuê và nó đang được người đó chơi và kiếm CPT về cho bạn nha. Tab thứ 5 đó là Borrowing. Thì đây là cái danh sách những cái con Cyborg mà bạn đang mượn từ Silo Market. Thì thường cái tab này nó sẽ dành cho các bạn Scholarly, dành cho những cái người đi thuê nha. Tab cuối cùng là Silo Market. Thì đây là cái chợ Silo, nó sẽ hiển thị danh sách những cái con Cyborg khả dụng để mà bạn có thể vào thuê. Và nó sẽ được chia thành hai cái tab nhỏ, đó là Whitelist và Free for All. Thì Whitelist nó sẽ hiển thị những cái con Cyborg cụ thể mà bạn được thuê. Tức là người sở hữu sẽ điền cái email của người chơi vào để mà cái con Cyborg đó được thuê bởi đúng cái người chơi sở hữu cái email đó luôn ha. Thì thường cái whitelist này nó sẽ dành cho những cái gaming guild dành cho scholarship là chủ yếu. Còn cái mục Free for All này á thì nó sẽ hiển thị những cái con Cyborg mà tất cả mọi người đều có thể vào thuê được luôn. Thì ai nhanh tay hơn thì sẽ sở hữu được cái con Cyborg đó cho mình ha. Và đương nhiên là cái phần trăm reward càng cao thì cái khả năng cái con Cyborg đó được thuê cũng sẽ càng cao luôn nhá. Ok, rồi như các bạn đã thấy ở trên màn hình của Alice, đây chính là mô hình hoạt động của Silo ha. Các bạn có thể vào document của Cyborg và vào mục Silo để mà xem chi tiết nha. Rồi bây giờ Alice sẽ phóng cái mô hình này to lên một chút xíu để mọi người tiện theo dõi nha. Rồi như mọi người thấy ở trên màn hình thì bên tay trái của Alice, những cái dòng chữ màu đỏ nó sẽ là cách thức hoạt động Silo dành cho lender, tức là những người sở hữu NFT và muốn cho thuê những cái con Cyborg của mình ha, là gọi là owner đó.
Còn bên tay phải của Alice, cái dòng chữ màu xanh lá là dành cho những bạn borrower, tức là cách thức hoạt động side loan dành cho những người đi thuê side block nha. Rồi đầu tiên mình sẽ đi trước cái phần lender trước nha. Thì những bạn nào mà đang sở hữu NFT và muốn cho thuê á, thì những cái con NFT mà bạn đang sở hữu nó sẽ nằm ở trong wallet. Rồi những con đó nó sẽ gọi là available để mà bạn list nó lên cái side loan market. Thì cách để mà list những con side block đó lên side loan market như thế nào? Các bạn sẽ click vào cái ô vuông ngay chỗ cái cột mà phần trăm to borrower ha. Rồi các bạn sẽ nhập một cái số nào đó vào. Thì đây là cái số mà bạn sẽ chia cái phần thưởng đó dành cho những người đi thuê. Ví dụ ở đây Alice nhập 25, tức là Alice sẽ nhận về 75% từ cái reward đó. Và những cái người nào mà thuê con side block này của Alice thì sẽ nhận được 25% ha. Rồi, còn cái chỗ whitelist này là để chỗ các bạn sẽ nhập cái email của cái người mà bạn muốn cho thuê con side block này. Tức là những người nào mà được nhập cái email này á, thì chỉ một mình họ mới được thuê con side block này của bạn thôi. Còn nếu như mà bạn muốn kiểu như là cho ai thuê cũng được, không quan tâm á, thì bạn không cần phải điền cái gì hết ha. Nó sẽ vào cái mục là free for all. Rồi sau khi xong thì các bạn sẽ click vào cái từ list, là nó sẽ nhảy vào cái tab là list ở bên này nhé. Đó, đồng thời thì nó cũng sẽ nhảy vào cái tab là side loan market dành cho những borrower, người ta sẽ đi kiếm những con side block này và người ta thuê ha. Và nếu như con side block của bạn được thuê á, thì nó sẽ nhảy vào cái tab là lease. Ok, và khi mà nó nằm ở trong cái tab lease này rồi, tức là con side block của bạn đã được thuê, đang được chơi, đang được sử dụng và đang kiếm reward về cho bạn cũng như là cho cái người đi thuê luôn nha. Rồi nếu như mà bạn không muốn cho người ta thuê nữa thì bạn có thể cancel nó rồi recall nó về. Thì nó sẽ nằm ở trong cái mục là recalling bên này. Nhưng mà bạn lưu ý là nó sẽ mất 24 tiếng để mà nó mới có thể quay về cái wallet của bạn để mà bạn có thể sử dụng nó hoặc là cho thuê tiếp được ha. Rồi bên phải này màu xanh lá của borrower á, thì để mà bắt đầu tìm kiếm cho mình một cái con side block để mà chơi game thì bạn sẽ vào cái side loan market trước để mà kiếm những cái con side block đó. Thì nếu như bạn không kiếm được á, thì chịu, coi như là bạn không có side block để mà chơi. Nhưng mà đối với những bạn Scully á, các bạn sẽ được người cho thuê, được những cái chủ guild á, gọi là nhập cái tên bạn vào whitelist sẵn rồi, cho nên là bạn sẽ vào cái mục whitelist nhỏ nhỏ trên đó đó. Rồi các bạn sẽ thấy được những cái con side block mà bạn sẽ được thuê ha. Bạn bấm vào borrow và nó sẽ tự động nhảy vào cái tab là borrowing bên này. Rồi khi mà những cái con side block nó nằm ở trong cái tab borrowing này á, tức là bạn đã có thể chơi được rồi ha. Và bạn sẽ nhận cái phần trăm mà để được thỏa thuận ngay từ ban đầu á. Ví dụ như là hồi nãy Alice chia là 25%, thì bạn nào sử dụng cái side block này của Alice chơi thì sẽ nhận được 25% nhé. Rồi bạn có thể kiểm tra cái phần thưởng của mình ở trong cái tab reward ở bên này. Còn cái cách để mà claim về như thế nào thì Alice sẽ làm một cái video clip hướng dẫn sau nha. Rồi thì đồng thời cái phần trăm đó nó cũng sẽ được chia qua cho lender luôn ha mọi người. Như lúc đầu Alice có nói, nó sẽ được chia trực tiếp luôn, là bạn sẽ được nhận bao nhiêu và lender sẽ được nhận bao nhiêu luôn. Rất là tiện lợi. Rồi còn ở trên này quay lại một chút xíu á, nếu như mà bạn đã borrow nó rồi, nó nằm ở trong cái tab borrowing rồi á, nhưng mà bạn không muốn chơi nữa, bạn muốn gọi là trả nó về, thì bạn sẽ bấm vào cancel và nó sẽ return về cái side loan market này cho những người khác thuê ha. Ok, và mình cũng sẽ có hai lưu ý cho các bạn khi mà sử dụng side loan ha. Thứ nhất đó là mỗi một tài khoản chỉ có thể thuê một lúc được 3 NFT, tức là thuê được 3 con side block thôi. Thì tại vì trong một cái tài khoản á, bạn chỉ có 60 năng lượng một ngày để mà chơi, thì cái việc mà bạn sở hữu nhiều hơn 3 con side block trong một tài khoản thì nó cũng không có ý nghĩa gì cả. Thì cái điều này cũng sẽ giúp cho những người chơi mới sẽ có thêm cơ hội để mà thuê những con side block đó về chơi luôn ha. Về điều lưu ý thứ hai đó là khi mà bạn cancel, bạn recall nó, bạn cancel ngay cả phía của lender hay borrower, phía nào cũng vậy, nó cũng sẽ đều mất 24 tiếng để mà con side block đó có thể được sử dụng lại để mà cho thuê hoặc là chơi tiếp ha. Và cay đắng hơn nữa đó chính là con side block đó nó sẽ bị reset level nha mọi người, nó sẽ quay lại về level 1, cho nên là mọi người hãy cân nhắc thật là kỹ trước khi cancel hay là recall nó về nhé. Ok, và trước khi kết thúc video của ngày hôm nay thì Alice xin cập nhật một số thông tin từ SideBall cho mọi người biết thêm về tương lai của SideBall nhé. Đầu tiên đó là về việc Claim CBT sẽ được triển khai vào ngày 8 tháng 3 đó mọi người, một món quà vào ngày 8 tháng 3 cho chúng ta. Thì các bạn có thể Claim CBT vào ngày 8 tháng 3 và sẽ swap nó trên PancakeSwap nhé.
Điều thứ hai đó là về mentoring sẽ được triển khai vào ngày 15 tháng 3, tức là khoảng một tuần sau đó. Thì chắc là các bạn cũng còn nhớ về cái việc mentoring này nhắc ở ngay cái khoảng thời gian đầu khi mà game mới ra đúng không? Tức là 5 ngày đầu tiên mentoring giá sẽ cực kỳ rẻ, và đặc biệt là nó sẽ không tốn cái thời gian cooldown, tức là bạn có thể mentoring liên tục được luôn. Cho nên là bạn nào có ý định mentor thì các bạn nhớ tranh thủ mentor trong 5 ngày đầu tiên này nhé. Và có một điều đặc biệt hơn nữa đó chính là những cái con side block mà bạn mentor sau này á, nó sẽ có một cái giao diện hoàn toàn khác luôn. Tức là nó sẽ có giao diện khác về cả bản thân side block đó và cả cái thẻ NFT nữa. Thì Alice nghĩ nó sẽ là một cái điều khiến cho mọi người cực kỳ FOMO luôn. Đây Alice sẽ link ra một số cái hình ảnh của con side block này nó sẽ như thế nào nha. Hấp dẫn chưa? Và một thông tin nữa đó chính là Cyborg Reborn sẽ là phiên bản tiếp theo của Cyborg và sẽ được ra mắt vào cuối tháng 3 này. Thì cái phiên bản update lần này nó sẽ mang đến một cái giao diện người dùng cũng như là những cái animation nó mượt mà hơn và nó sẽ clean hơn. Thì đặc biệt hơn nữa là cái phiên bản Cyborg Reborn này nó sẽ có đến 6 ngôn ngữ khác nhau và nó sẽ có hỗ trợ cho cả macOS và iOS nữa mọi người. Cho nên là những người nào mà chơi hệ táo giống như mình đó thì sẽ có thêm thiết bị để mà chơi Cyborg nhé. Ok, và đó là tất cả những thông tin cập nhật về Cyborg mà Alice muốn mang đến cho tất cả các bạn. Hy vọng là qua video clip hướng dẫn sử dụng Cyloan ngày hôm nay mọi người sẽ có được những cái trải nghiệm chơi game tốt nhất, cũng như là sẽ mang về thật là nhiều lợi nhuận cho mình nhé. Và nếu như mọi người còn bất kỳ thắc mắc nào như là về cách chơi game như thế nào hoặc là về cách tải game như thế nào thì Alice đã có làm 2 video hướng dẫn cách tải game cho các bạn và cách chơi game, cái gameplay của Cyborg này như thế nào ở trong YouTube channel của HNA rồi. Mọi người có thể vào đây để mà xem lại ha. Còn nếu như mọi người vẫn còn thắc mắc nữa thì mọi người hãy cứ thoải mái đặt câu hỏi ở ngay bên dưới phần comment này để Alice có thể hỗ trợ cho các bạn ha. Hoặc là các bạn cũng có thể tham gia vào Discord của HNA để mà nhận được sự hỗ trợ từ các admin của HNA nhé. Và nếu như mọi người cảm thấy video này hay, video này hấp dẫn thì hãy cho Alice cũng như là đội ngũ của HNA một like và một subscribe để ủng hộ tụi mình ra những video mới chất lượng hơn nữa nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!